Xin chào các bạn. Trên bản đồ thế giới, không có quốc gia nào sở hữu lãnh thổ rộng lớn như Liên bang Nga, nhưng cường quốc này không chỉ được biết đến bởi diện tích khổng lồ mà còn bởi chiều sâu bản sắc và sự phức tạp trong cấu trúc xã hội. Trải dài từ châu Âu sang châu Á, nước Nga hội tụ hàng trăm dân tộc với ngôn ngữ, văn hóa và truyền thống riêng biệt. Để dung hòa sự đa dạng ấy, quốc gia này được tổ chức thành nhiều loại hình đơn vị hành chính khác nhau, trong đó 24 nước cộng hòa đóng vai trò như cầu nối giữa bản sắc riêng biệt và sự thống nhất toàn liên bang. Tuy mang tên gọi cộng hòa và có hiến pháp riêng, nhưng các khu vực này vẫn không tách rời khỏi mô hình liên bang mà trở thành một phần trong cấu trúc đặc thù của nhà nước Nga, nơi sự đa dạng được dung hòa trong một khối thống nhất. Vậy điều gì khiến Nga giữ nguyên cơ chế hiện tại, thay vì để 24 nước cộng hòa độc lập hoặc là tổ chức thành mô hình khu tự trị? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Tổng quan về bối cảnh. Liên bang Nga ngày nay có thể được coi là phiên bản hiện đại nhất trong chuỗi dài các đế chế và nhà nước đã hình thành trên mảnh đất này qua nhiều thế kỷ, qua đó phản ánh nỗ lực gắn kết và quản lý một lãnh thổ rộng lớn, đa dạng về dân cư, văn hóa và địa lý từ các vùng nội địa xa xôi đến các khu vực biên giới chiến lược, nhằm duy trì sự thống nhất chính trị, ổn định xã hội và khả năng phát triển kinh tế lâu dài. Mặc dù diện tích không còn bằng thời kỳ đỉnh cao, nhưng xứ sở Bạch Dương vẫn duy trì một cấu trúc hành chính phức tạp, trong đó 24 nước cộng hòa giữ vai trò nền tảng, vừa bảo tồn bản sắc dân tộc, vừa củng cố sự thống nhất của nước Nga. Để hiểu vì sao Liên bang Nga lại rộng lớn và đa dạng như ngày nay, cần phải trở lại quá trình lịch sử lâu dài, từ những bước hình thành ban đầu của đất nước cho đến các giai đoạn mở rộng lãnh thổ, tích hợp nhiều dân tộc và văn hóa khác nhau. Quá trình này bắt đầu từ nhà nước Kiev Rus được hình thành vào năm 880 rồi trải qua hơn 2 thế kỷ bị Mông Cổ thống trị, giai đoạn mà các vùng đất vẫn giữ lại nhiều nét văn hóa riêng dù chịu sự kiểm soát từ bên ngoài. Trong bối cảnh đó, Moscow từng bước trở thành trung tâm chính trị mạnh nhất và dưới thời Ivan Đại Đế, Xà quốc Nga được thành lập, tạo nền móng cho một nhà nước tập trung quyền lực, định hình cơ cấu chính trị cho những thế kỷ tiếp theo. Trong 2 thế kỷ từ năm 1500 đến năm 1700, xứ sở Bạch Dương đã mở rộng trung bình 36.260 km² mỗi năm, trở thành một đế chế rộng lớn, đa sắc tộc và đa tôn giáo. Quá trình mở rộng ấy không chỉ mang lại tài nguyên phong phú và vị thế địa chính trị quan trọng, mà còn tạo ra một xã hội phức hợp, nơi nhiều cộng đồng khác nhau cùng tồn tại trong một khối thống nhất. Khi đế quốc Nga sụp đổ và Liên Xô ra đời vào năm 1922, phần lớn những vùng đất này vẫn được giữ lại, nhưng cách tổ chức nhà nước đã thay đổi. Thay vì chia tách hoàn toàn theo tiêu chí dân tộc, chính quyền mới áp dụng nguyên tắc tự quyết dân tộc để tạo ra một hệ thống liên bang, vừa công nhận sự đa dạng dân tộc, vừa đảm bảo sự thống nhất lãnh thổ. Hệ thống hành chính này bao gồm các nước cộng hòa và cơ quan lập pháp riêng, có vai trò tương tự như các tiểu bang của Mỹ. Trong đó lớn nhất là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết Liên bang Nga, bên dưới là Cộng hòa tự trị dành cho các dân tộc thiểu số, cùng với tỉnh và vùng, một tỉnh tự trị Do Thái, 2 thành phố liên bang là Moscow và Saint Petersburg. Ngoài ra còn có khu tự trị thuộc tỉnh hoặc là vùng, từ đó tạo nên cơ cấu quản lý rộng lớn và linh hoạt. Trong thời gian sau đó, các đơn vị hành chính dành cho người thiểu số cũng có nhiều thay đổi, có thể được nâng cấp hoặc là bị giải tán, tùy vào chính sách dân tộc của chính quyền trung ương. Khi Liên Xô tan rã vào năm 1991, 15 nước cộng hòa đã trở thành những quốc gia có chủ quyền. Còn các nước cộng hòa tự trị nằm bên trong Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết Liên bang Nga vẫn tiếp tục tồn tại như một phần cấu thành Liên bang Nga mới. Trong những năm 1990, nước này trải qua một giai đoạn phân quyền sâu rộng khi nhiều cộng đồng dân tộc và vùng lãnh thổ bắt đầu yêu cầu tăng cường quyền tự quản và kiểm soát các nguồn lực của mình. Vì lẽ đó, chính quyền trung ương đã phải tìm cách cân bằng giữa việc duy trì trật tự quốc gia và thỏa mãn các yêu cầu hợp pháp từ các khu vực, cho phép họ nắm giữ một phần quyền hạn trong quản lý tài nguyên, kinh tế và một số chính sách nội bộ. Nhưng từ khi Tổng thống Vladimir Putin lên nắm quyền, Moscow đã khôi phục tính kỷ cương bằng việc thành lập các vùng liên bang, chuyển đổi bầu cử thống đốc sang cơ chế bổ nhiệm và tăng cường kiểm soát để đảm bảo sự thống nhất. Hiến pháp năm 1993 cùng các phán quyết của Tòa án Hiến pháp khẳng định rằng chủ quyền thuộc về toàn thể nhân dân Nga, chứ không thuộc từng cộng hòa riêng lẻ. Vì vậy, các cộng hòa chỉ có quyền tự trị hạn chế trong các lĩnh vực văn hóa, ngôn ngữ và giáo dục, còn những vấn đề quan trọng về chính trị, an ninh và đối ngoại đều do Trung ương quản lý. Đến năm 2025, Liên bang Nga có tổng cộng 24 nước cộng hòa, phân bố trải rộng khắp lãnh thổ. Ở Bắc Caucasus là Adygea,
Karachay-Cherkessia, Kabardino-Balkaria, Bắc Ossetia, Ingushetia, Chechnya, Dagestan và Kalmykia. Tại Volga-Ural có Moldovia, Chuvashia, Mariel, Tatarstan, Udmurtia và Bashkortostan. Ở phía tây bắc có Karelia và Komi, còn tại Siberia có Altai, Khakassia, Tuva, Buryatia và Sakha. Về phía tây thì vào năm 2014, Liên bang Nga giành lấy Crimea từ Ukraine. Đến năm 2022 thì tuyên bố sáp nhập Donetsk và Luhansk. Với sự kiện này, tổng số nước cộng hòa hiện tại trong Liên bang Nga là 24, trong đó có 3 nước cộng hòa không được cộng đồng quốc tế công nhận. Hiện nay, nhiều nước cộng hòa giữ vai trò rất quan trọng về kinh tế, văn hóa và chiến lược. Chẳng hạn như Bashkortostan nổi bật với nguồn dầu mỏ dồi dào và ngành công nghiệp lọc dầu phát triển. Nơi đây cũng nổi tiếng với nghề nuôi ong và mật ong, qua đó trở thành một trung tâm kinh tế chiến lược. Hay Tatarstan được biết đến nhờ nền công nghiệp hiện đại và năng động. Trong khi Sakha với diện tích lên tới hơn 3.083.523 km² lại sở hữu trữ lượng kim cương khổng lồ và đứng trong nhóm 10 vùng giàu tài nguyên nhất cả nước. Đây cũng là vùng lạnh nhất Bắc bán cầu với thành phố Yakutsk nổi tiếng về khí hậu khắc nghiệt. Một cái tên đáng chú ý khác là Kalmykia, vùng đất của người Mông Cổ Tây, là khu vực duy nhất ở châu Âu có Phật giáo là quốc giáo và nổi tiếng với truyền thống cờ vua. Cũng không thể không nhắc đến Dagestan, tuy chỉ có gần 3.260.000 dân nhưng lại sở hữu hơn 30 sắc tộc, 14 ngôn ngữ chính thức và nổi danh với các đô vật và võ sĩ MMA hàng đầu thế giới. Một số cộng hòa nhỏ như là Ingushetia lại có mật độ dân số rất cao, trong khi các nước cộng hòa khác phát triển mạnh hơn về du lịch và văn hóa như là Altai và Karelia. Ngoài ra, Crimea sau khi sáp nhập Liên bang Nga cũng trở thành một địa điểm chiến lược với các cảng nước ấm và hệ thống căn cứ quân sự, do đó nhận được sự đầu tư đáng kể từ ngân sách liên bang chuẩn bị cho chiến dịch tấn công Ukraine. Có thể thấy, toàn bộ hệ thống cộng hòa phản ánh sự đa dạng văn hóa và địa lý của Nga. Các vùng đất này vừa là trụ cột kinh tế, vừa là điểm nhấn văn hóa, góp phần khẳng định sức mạnh và bản sắc riêng của liên bang trên bản đồ thế giới. Cơ chế hiện hành. Mỗi nước cộng hòa hiện được công nhận như một thực thể bình đẳng trong liên bang, mặc dù không có chủ quyền quốc tế như một quốc gia độc lập. Điều này có nghĩa là họ được trao quyền lập hiến, có khả năng ban hành hiến pháp riêng, xác định thủ đô, lựa chọn ngôn ngữ chính thức bên cạnh tiếng Nga, sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca và thậm chí thiết lập các danh hiệu danh dự. Họ cũng có cơ quan lập pháp, tòa án, viện kiểm sát và chính quyền địa phương hoạt động độc lập trong khuôn khổ luật pháp liên bang. Tuy nhiên, tất cả các quyền hạn này được thực hiện mà không làm phương hại đến sự thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của liên bang. Khác với các tỉnh và vùng lãnh thổ, nơi người Nga chiếm đa số tuyệt đối, thì nhiều cộng hòa là không gian sinh sống của các dân tộc bản địa. Ví dụ như ở Tuva, người Nga chỉ chiếm khoảng 10% dân số. Còn tại các vùng Bắc Caucasus như là Chechnya, Ingushetia hay là Dagestan, người bản địa chiếm phần lớn, trong khi tỷ lệ người Nga đã giảm đáng kể. Đây là những cộng đồng với lịch sử, văn hóa, ngôn ngữ và phong tục truyền thống độc đáo, nơi các giá trị dân tộc được bảo tồn và phát triển một cách mạnh mẽ. Vì vậy, các cộng hòa vừa là trung tâm văn hóa xã hội, vừa là thành tố chiến lược trong cơ chế liên bang, nơi nước Nga thể hiện khả năng dung hòa giữa sự đa dạng và thống nhất, giữa tự trị và quyền lực trung ương. Trong thực tiễn, các thực thể này được gắn kết chặt chẽ với trung ương thông qua cơ chế pháp lý và các thỏa thuận song phương, quy định quyền lợi, nghĩa vụ, quản lý tài nguyên, phát triển kinh tế, xã hội, hạ tầng và an ninh. Chính quyền Moscow luôn duy trì sự quan tâm đặc biệt tới những vùng này thông qua việc phân bổ ngân sách, đầu tư hạ tầng, thúc đẩy phát triển xã hội và đảm bảo an ninh nhằm tạo ra một liên bang mạnh mẽ, linh hoạt và đồng bộ. Các thay đổi gần đây trong hệ thống quản trị như dự thảo luật năm 2021 tiếp tục củng cố xu hướng ấy với việc tăng cường quyền giám sát của Tổng thống đối với các lãnh đạo địa phương và thống nhất các chức danh lãnh đạo địa phương dưới tên gọi người đứng đầu. Bên cạnh đó, luật cũng mở ra những ưu đãi về nhiệm kỳ cho các thống đốc nhằm tạo ra sự ổn định nhưng vẫn duy trì hình thức liên bang. Điều này vừa đảm bảo tính hợp pháp và quyền tự chủ hình thức các đơn vị, vừa cho thấy rằng quyền lực thực chất vẫn nằm trong tay trung ương, giúp quản lý thống nhất và hiệu quả hơn trên toàn quốc. Như vậy, cơ chế cộng hòa của Nga cho phép hàng trăm cộng đồng dân tộc duy trì bản sắc, ngôn ngữ, phong tục và truyền thống riêng,
đồng thời gắn bó chặt chẽ với Trung ương. Qua đó đảm bảo rằng Liên bang Nga có thể tồn tại, phát triển và khẳng định vị thế của mình trên bản đồ thế giới, biến nước này trở thành một quốc gia đa sắc tộc, đa ngôn ngữ, trải dài từ châu Âu, châu Á nhưng vẫn giữ vững bản sắc và sức mạnh liên bang. Tại sao không theo hình thức cộng hòa độc lập hay khu tự trị? Trước những thách thức về quản lý một quốc gia rộng lớn, việc duy trì quyền lực trung ương đối với các cộng hòa dân tộc là kết quả của những cân nhắc sâu sắc về an ninh, tài nguyên, vị trí địa lý và cơ cấu dân cư của đất nước. Trước hết, nhiều cộng hòa nằm trên các vùng giàu tài nguyên chiến lược như là dầu mỏ, khí đốt, kim loại quý và các loại khoáng sản quan trọng, đồng thời chiếm vị trí địa lý trọng yếu gần các tuyến giao thông nội địa hoặc là biên giới quốc gia, khiến cho việc tách ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến kinh tế, an ninh và vị thế địa chính trị của toàn liên bang, đồng thời tạo ra cơ hội cho các thế lực bên ngoài can thiệp gần vào biên giới. Về dân cư, với sự đa dạng các nhóm dân tộc của đất nước, nếu Trung ương áp đặt quyền kiểm soát quá chặt chẽ hoặc là hạn chế quyền tự chủ, thì các cộng đồng địa phương sẽ cảm thấy không được tôn trọng, dễ nảy sinh tâm lý bất mãn và gia tăng nguy cơ xung đột hoặc là ly khai. Lịch sử cũng chứng minh rằng, bất kỳ nỗ lực ly khai nào đều có thể kéo theo chiến tranh và bất ổn xã hội, như hai cuộc chiến Chechnya và các cuộc xung đột sắc tộc ở Bắc Caucasus đã để lại bài học đắt giá về chi phí sinh mạng và thiệt hại kinh tế. Về kinh tế, các cộng hòa phụ thuộc rất nhiều vào Trung ương về ngân sách, hạ tầng, dịch vụ công thiết yếu và các nguồn lực phát triển cơ bản. Những vùng này cũng tập trung nhiều tài nguyên chiến lược và cơ sở hạ tầng quan trọng, bao gồm y tế, giáo dục, công nghiệp và nông nghiệp, nên việc quản lý tập trung giúp cho tối ưu hóa phân phối và sử dụng các nguồn lực, tránh tình trạng chênh lệch phát triển quá lớn giữa các vùng. Nếu trao quyền tự chủ quá rộng hoặc là để các cộng hòa độc lập, việc khai thác và phân bổ các nguồn lực này sẽ khó kiểm soát, dẫn đến rủi ro kinh tế, mất cân bằng phát triển và ảnh hưởng trực tiếp đến sự ổn định tài chính của toàn liên bang. Ngược lại, quản lý quá chặt kiểu khu tự trị cũng có thể làm hạn chế sáng tạo, giảm hiệu quả kinh tế và gây căng thẳng với cộng đồng địa phương. Đặc biệt là các cộng hòa nằm sâu trong nội địa, không có lối ra biển và thiếu các tuyến giao thương quan trọng, nên việc tách ra độc lập về kinh tế gần như là không thể thực hiện. Bên cạnh đó, vị trí địa chính trị của các cộng hòa cũng đóng vai trò quan trọng. Nhiều cộng hòa nằm trên các hành lang chiến lược hoặc là vùng biên giới nhạy cảm, nơi việc để tự do quá mức sẽ làm tăng nguy cơ xung đột, khủng hoảng hoặc là can thiệp từ bên ngoài. Vì vậy, chính sách của Moscow là sự kết hợp giữa quyền tự trị và kiểm soát thực chất từ Trung ương, đảm bảo các cộng hòa vẫn có thể duy trì bản sắc văn hóa, đồng thời Trung ương nắm quyền lực quyết định các vấn đề sống còn về an ninh, kinh tế và chính trị. Nhìn chung, việc không trao độc lập hay quản lý dưới hình thức khu tự trị với các cộng hòa dân tộc là kết quả của một sự cân bằng phức tạp giữa các yếu tố lịch sử, dân cư, văn hóa, địa lý, tài nguyên, an ninh và kinh tế. Cơ chế này cho phép nước Nga vừa duy trì một liên bang đa dân tộc, công nhận bản sắc của từng cộng đồng, vừa đảm bảo Trung ương kiểm soát quyền lực chiến lược, tạo nền tảng cho ổn định chính trị, phát triển kinh tế bền vững và duy trì vị thế chiến lược trong khu vực Á-Âu. So sánh với thể chế của Trung Quốc và Mỹ. Khi so sánh các mô hình quản lý vùng lãnh thổ trên thế giới, ba ví dụ tiêu biểu là Liên bang Nga, Trung Quốc và Mỹ cho thấy những cách tiếp cận khác nhau trong việc cân bằng quyền lực trung ương và quyền tự chủ của các đơn vị thành phần. Với Liên bang Nga, quốc gia này bao gồm nhiều loại chủ thể khác nhau, từ các nước cộng hòa, tỉnh, vùng, tỉnh tự trị, khu tự trị đến các thành phố trực thuộc trung ương, nhưng quyền kiểm soát tối đa vẫn tập trung ở chính quyền trung ương tại Moscow đối với các vấn đề chính trị, an ninh và đối ngoại. Bởi lẽ Nga là một quốc gia đa sắc tộc với nhiều dân tộc, tôn giáo và ngôn ngữ sinh sống trên một lãnh thổ rộng lớn. Nếu phân quyền quá nhiều, điều này có thể dẫn tới sự chia rẽ quyền lực hoặc là xuất hiện các phong trào ly khai. Vì vậy, mô hình liên bang của họ nhấn mạnh vào sự trung thành tuyệt đối và thống nhất chính trị, đặt quyền lực trung ương lên trên hết nhằm bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ và đảm bảo an ninh quốc gia. Dẫu vậy, điều ấy cũng khiến cho các chủ thể khó phát triển các chính sách nội bộ phù hợp đặc thù, đồng thời phụ thuộc nhiều vào quyết định từ Moscow. Còn với Trung Quốc, họ áp dụng mô hình khu tự trị dân tộc để quản lý các vùng có đông dân tộc thiểu số như là Nội Mông, Ninh Hạ, Tân Cương, Tây Tạng và Quảng Tây. Theo đó, những khu tự trị này được trao quyền đáng kể trong các lĩnh vực văn hóa, kinh tế và hành chính, bao gồm việc có thể sử dụng ngôn ngữ dân tộc làm ngôn ngữ chính thức, tổ chức các dịch vụ công phù hợp với phong tục tập quán địa phương và quản lý một phần ngân sách.
Tuy nhiên, các cơ quan trung ương vẫn giám sát chặt chẽ mọi hoạt động và luật pháp nghiêm cấm bất kỳ hành vi ly khai nào, qua đó giúp cho đại lục cân bằng giữa quyền tự chủ của địa phương và kiểm soát chính trị tập trung, đồng thời đảm bảo các khu vực dân tộc thiểu số vẫn nằm trong sự giám sát của trung ương. So với các nước Cộng hòa Dân tộc của Nga, quyền tự chủ thực tế của các khu tự trị Trung Quốc bị hạn chế hơn cả về quyền lập pháp, quản lý ngân sách lẫn khả năng đưa ra quyết định chiến lược riêng, khiến cho các chính sách địa phương phải tuân theo khuôn khổ chặt chẽ do trung ương đặt ra. Mặt khác, họ còn có thể phải đối mặt với các thách thức trong việc phát triển kinh tế và xã hội đồng đều khi sự chênh lệch giữa vùng giàu và nghèo cũng như bất bình đẳng trong tiếp cận dịch vụ. Trong khi mô hình liên bang của Mỹ dựa trên hiến pháp năm 1789 và các nguyên tắc phân chia quyền lực rõ ràng giữa chính quyền liên bang và các tiểu bang có quyền tự quyết rộng rãi trong lập pháp, hành pháp và tư pháp, trong khi trung ương chỉ can thiệp trong các lĩnh vực được quy định rõ ràng như là quốc phòng, quan hệ đối ngoại, tiền tệ và thương mại liên bang. Hơn nữa, cơ chế dân chủ đại diện thông qua đại cử tri đoàn đã tạo nên một hệ thống liên bang với quyền tự chủ lớn cho từng tiểu bang. Thế nhưng mô hình liên bang Mỹ cũng có những hạn chế bởi sự phân quyền cao đôi khi dẫn tới sự thiếu thống nhất trong chính sách giữa các tiểu bang, ví dụ như giáo dục, y tế hoặc là quản lý thiên tai. Thêm vào đó, những xung đột giữa luật tiểu bang và luật liên bang đôi khi tạo ra những tranh chấp pháp lý kéo dài và trong một số trường hợp, quyền lực rộng rãi của tiểu bang đôi khi làm chậm việc đưa ra giải pháp thống nhất khi xảy ra khủng hoảng lớn ở cấp độ liên bang. Như vậy, Nga lựa chọn mô hình liên bang với các nước cộng hòa dựa trên cân nhắc thực tiễn về lãnh thổ, dân số và lịch sử. Quốc gia này trải dài trên một diện tích rộng lớn, trải qua nhiều múi giờ với đa dạng sắc tộc, tôn giáo và ngôn ngữ nên việc tập trung quyền lực ở trung ương là cần thiết. Nếu nước này áp dụng mô hình theo kiểu Mỹ, trong đó mỗi tiểu bang có quyền tự quyết rất lớn, thì nguy cơ dẫn đến xung đột chính trị hoặc là chia rẽ quyền lực sẽ tăng cao. Ngược lại, nếu lựa chọn mô hình giống Trung Quốc, nơi quyền tự chủ của các khu vực bị hạn chế và trung ương nắm quyền quyết định hầu hết các chính sách quan trọng, thì việc thực hiện đồng bộ các chương trình quốc gia vẫn có thể gặp khó khăn, nhất là khi nhu cầu và điều kiện của từng vùng khác nhau, đòi hỏi trung ương phải liên tục giám sát và điều phối để tránh xung đột. Vì vậy, mô hình liên bang đặc thù của Nga tạo ra một sự cân bằng, trong đó các nước Cộng hòa dân tộc vẫn tồn tại về danh nghĩa tự trị, cho phép duy trì bản sắc văn hóa riêng và quản lý một số vấn đề nội bộ, nhưng quyền lực quyết định đối với các lĩnh vực quan trọng về chính trị, an ninh và đối ngoại vẫn tập trung ở Moscow. Cách tiếp cận này không chỉ bảo đảm tính trung thành tuyệt đối của các chủ thể với chính quyền trung ương, mà còn cho phép Nga duy trì ổn định chính trị và an ninh quốc gia trong bối cảnh đa sắc tộc và lãnh thổ rộng lớn. Song song với đó, vẫn giữ được hình thức liên bang để tôn trọng danh nghĩa tự trị của các dân tộc, tạo ra một cơ chế phù hợp với điều kiện lịch sử, địa lý và xã hội đặc thù của đất nước. Nguy cơ trong tương lai. Sau nhiều thập kỷ kế thừa di sản từ Liên Xô, Liên bang Nga hiện tại đã chứng minh khả năng quản lý một quốc gia rộng lớn, đa dạng và giàu tài nguyên, thành công trong việc duy trì sự ổn định lãnh thổ, bảo vệ những nguồn tài nguyên phong phú, các vị trí chiến lược trọng yếu, đồng thời củng cố việc kiểm soát chính trị, kinh tế và quân sự trên toàn quốc. Nhờ việc giữ chặt các vùng lãnh thổ và kiểm soát quyền lực tập trung, họ đã xây dựng một mô hình liên bang có kiểm soát, trong đó các khu vực vẫn tồn tại cơ chế tự trị về hình thức, nhưng quyền lực thực chất tập trung tại trung ương, đảm bảo sự thống nhất quốc gia và sức mạnh chiến lược. Mô hình này đã giúp Nga tránh được những rủi ro dẫn đến sự tan rã như là Liên Xô năm 1991 và củng cố khả năng huy động lực lượng, điều phối kinh tế cũng như duy trì trật tự xã hội trong bối cảnh đất nước rộng lớn, đa sắc tộc và đa văn hóa. Dẫu vậy, việc duy trì cơ chế liên bang ổn định không phải là điều dễ dàng, bởi Moscow phải cân bằng quyền lực tập trung với nhu cầu tự chủ của các cộng đồng dân tộc, đặc biệt là những cộng hòa có bản sắc văn hóa, lịch sử và truyền thống riêng. Điều này đặt ra thách thức lớn cho công tác quản trị, đòi hỏi trung ương vừa siết chặt kiểm soát, vừa dung hòa lợi ích khu vực để tránh xung đột tiềm ẩn. Điển hình là các cộng hòa tự trị như là Chechnya hay là Tatarstan, vốn từng trải qua những giai đoạn bất ổn, ngày nay đã trở thành minh chứng cho khả năng quản lý hiệu quả của xứ sở Bạch Dương. Những vùng này được hưởng trợ cấp lớn từ trung ương, đồng thời có lợi ích gắn bó trực tiếp với quốc gia mạnh, nhờ đó nguy cơ ly khai thực chất đã giảm thiểu đáng kể. Qua đó cho thấy, chế độ tập trung quyền lực được kết hợp với mức độ tự chủ vừa phải, giúp các cộng hòa duy trì văn hóa riêng mà vẫn gắn kết chặt chẽ với lợi ích chung của toàn liên bang, tạo ra sự ổn định lâu dài. Trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine,
Nhiều ý kiến trên thế giới đặt câu hỏi về khả năng nước Nga tan rã. Có người coi đó là một cơ hội, nhưng cũng có không ít người lo ngại về những hậu quả bất ổn mà kịch bản này có thể kéo theo. Khi nhìn lại lịch sử, sự sụp đổ của Liên Xô chủ yếu xuất phát từ các nước cộng hòa ngoại vi. Điều này không đồng nghĩa rằng nước Nga hiện nay sẽ phải trải qua quá trình tương tự. Ngược lại, xứ sở Bạch Dương đã củng cố cấu trúc tập trung hơn nhiều, dân số đồng nhất với trên 70% là người Nga, còn các cộng hòa tự trị phần lớn phụ thuộc vào trung ương về kinh tế, an ninh và cơ sở hạ tầng. Ngay cả những vùng có cộng đồng bản địa chiếm đa số như là Sakha hay là vùng Caucasus cũng gắn bó chặt chẽ với Moscow nhờ vào các ràng buộc kinh tế, địa lý và hạ tầng phức tạp. Vì lẽ đó, việc ly khai sẽ khiến các cộng hòa mất đi nguồn lực quan trọng, trong khi người dân bình thường không có lợi ích và cũng không mong muốn dấn thân vào hỗn loạn. Một yếu tố then chốt khác giúp cho Nga duy trì liên bang ổn định là sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà nước và các tập đoàn quốc doanh lớn, chẳng hạn như Gazprom, Rosneft hay là Rosatom không chỉ đóng vai trò kinh tế mà còn là công cụ chiến lược để thực thi chính sách đối nội và đối ngoại, đảm bảo quyền lực trung ương và phục vụ lợi ích quốc gia. Sự kiểm soát này giúp Điện Kremlin giám sát các khu vực giàu tài nguyên và quan trọng về chiến lược, từ đó ngăn chặn nguy cơ hình thành các nhóm quyền lực địa phương tách biệt hoặc là các xu hướng ly khai. Còn về khả năng Nga có theo vết xe đổ của Liên Xô hay không, các chuyên gia đều nhận định kịch bản này khó xảy ra bởi Trung ương đã tập trung quyền lực và kiểm soát chặt chẽ các nước cộng hòa, đồng thời đa số người dân đã gắn bó với bản sắc công dân Nga chung hơn là chỉ nhìn nhận theo sắc tộc riêng. Hiện nay, xứ sở Bạch Dương không phải đối mặt với nguy cơ tan rã, nhưng cũng không thể loại trừ mọi khả năng. Điểm đáng chú ý là mối nguy này không chỉ đến từ sức ép quốc tế mà còn bắt nguồn từ ngay trong nội bộ. Sự đa dạng tộc người, tôn giáo cùng với những khác biệt sâu sắc về kinh tế xã hội giữa các vùng miền khiến cho nguy cơ chia cắt luôn tiềm ẩn. Lịch sử cho thấy các liên bang đa sắc tộc khi khủng hoảng chính trị hoặc là kinh tế xảy ra dễ xuất hiện xu hướng ly khai bởi các khu vực cảm thấy trung ương không còn đảm bảo lợi ích của họ. Nếu một biến động lớn từ các nước bùng phát như là khủng hoảng chính trị, kinh tế suy thoái, tranh chấp quyền lực hoặc là cuộc chiến tại Ukraine gặp bất lợi thì nguy cơ chia tách lãnh thổ sẽ được kích hoạt. Mặc dù về dài hạn, các yếu tố lịch sử và tính liên kết địa chiến lược có thể tạo động lực tái hợp, nhưng kịch bản tan rã trước hết vẫn bắt nguồn từ bất ổn nội bộ. Có thể thấy, nước Nga đang gồng mình chống chọi với các lệnh trừng phạt trong bối cảnh cuộc chiến kéo dài, còn bên trong nội bộ, tuy mọi thứ vẫn đang có vẻ ổn định, nhưng câu hỏi về cách thức quản trị vẫn đang làm đau đầu ông chủ Điện Kremlin. Thách thức lớn hiện nay của Moscow là cách thức vận hành mô hình liên bang để vừa bảo vệ bản sắc lịch sử và truyền thống, vừa thích ứng với bối cảnh toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng. Một viễn cảnh khả quan là kiến tạo một liên bang thực chất, nơi các khu vực có quyền tự chủ rộng rãi nhưng vẫn gắn bó với trung ương dựa trên lợi ích chung. Vận mệnh của quốc gia này không vì thế chỉ là câu chuyện về cuộc trỗi dậy hay là suy yếu, mà còn là lựa chọn chiến lược về cách duy trì liên bang, cân bằng quyền lực, bảo vệ ổn định xã hội và khẳng định vị thế của một nhân tố không thể thiếu trong cục diện toàn cầu. Vậy theo các bạn, trước bối cảnh chiến sự ở Ukraine và những thách thức nội tại, liệu mô hình Cộng hòa của Liên bang Nga có thể tiếp tục duy trì ổn định và giữ vững sự thống nhất lãnh thổ? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.